Kính chào quý thính giả đang lắng nghe kênh Sư Minh Tuệ, người nổi tiếng. Hôm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị một câu chuyện kỳ diệu chưa từng có tiền lệ trong lịch sử hiện đại của Phật giáo. Thầy Minh Tuệ, một vị khất sĩ đơn sơ, im lặng, không thị giả, không đoàn tùy tùng, đã được Liên Hợp Quốc chính thức tôn vinh như một biểu tượng của hòa bình và đạo đức toàn cầu. Một tin tức gây chấn động đã lan truyền khắp các nền tảng mạng xã hội, báo chí và các cộng đồng tâm linh trên thế giới. Liên Hợp Quốc đã vinh danh thầy Minh Tuệ như một nhân vật mang biểu tượng Phật giáo toàn cầu, người đang sống và hành trì, đúng như những gì Đức Phật dạy hơn 2.500 năm trước. Không phải là một vị trụ trì của ngôi chùa lớn, không có danh vị học thuật hay truyền thông hậu thuẫn, nhưng chính lối sống khiêm hạ, tâm từ bi và sự tỉnh thức chân thực của thầy đã lay động trái tim hàng triệu người thuộc mọi quốc gia, tôn giáo. Tại lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Hòa bình do Liên Hợp Quốc tổ chức, khi phái đoàn từ Ấn Độ trình bày báo cáo đặc biệt về tôn giáo và hòa bình, hình ảnh của thầy Minh Tuệ được chiếu lên trước hàng trăm nguyên thủ, đại diện các quốc gia. Một vị khất sĩ chân trần, mặc áo vá bằng vải vụn, bước đi trong im lặng dưới nắng cháy Ấn Độ là minh chứng sống cho lời dạy của Đức Phật. Tỳ kheo hãy sống như con ong lấy mật, không làm hại hoa, chỉ hút tinh chất, không tổn thương ai. Tiến sĩ Alina Joshi, đại diện đặc biệt về hòa giải Liên Hợp Quốc đã xúc động nói, thế giới hôm nay cần những tấm gương như thầy Minh Tuệ, không phải là nhà thuyết giảng hùng biện, mà là người thực hành sự tỉnh thức bằng từng bước chân, từng hơi thở. Chúng tôi tôn vinh thầy như biểu tượng toàn cầu của đạo đức sống. Không một lời nào từ thầy phát ra tại buổi lễ, nhưng sự im lặng ấy hòa cùng hình ảnh thầy ngồi thiền giữa rác rưởi và nắng gắt đã trở thành thông điệp mãnh liệt nhất cho nhân loại đang chìm trong xung đột, dục vọng và sân hận. Một người có thể từ bỏ tất cả, sống chỉ với một bình bát, vài miếng y vá chẳng vá đụp, ngủ ngồi ngoài trời, vẫn mỉm cười trong tĩnh lặng, là người đã vượt thoát khỏi khổ đau. Người phát ngôn của Ban Văn hóa UNESCO nhấn mạnh, chúng tôi chưa từng chứng kiến một tu sĩ nào đến từ Đông Nam Á, cụ thể là Việt Nam, có thể chạm đến trái tim của những người ở châu Âu, Mỹ, châu Phi một cách sâu sắc như thế. Các tài liệu, video về thầy được các trường học, viện nghiên cứu đạo đức và trung tâm tâm linh trích dẫn như một nguồn chân thật của chánh pháp. Hàng loạt các kênh truyền thông quốc tế như BBC, CNN, Al Jazeera, NHK và The Guardian đã lần lượt đưa tin về thầy. Nhưng thầy không quan tâm, người không lên tiếng, người không có tài khoản mạng xã hội, không dùng điện thoại, không có giấy tờ tùy thân. Nhưng chính sự vô vi đó đã trở thành dòng chảy mạnh mẽ nhất, đánh thức lương tâm nhân loại. Một nhà báo của National Geographic sau khi theo chân thầy 5 ngày viết, tôi từng đi theo các đoàn khảo cổ, các đạo sư nổi tiếng, nhưng chưa bao giờ chứng kiến một sinh thể nào mang khí chất của sự tĩnh tại như thầy. Dưới cái nắng 43 độ, thầy vẫn đi từng bước đều, không nhìn quanh, không né tránh, chỉ có hơi thở và lòng từ. Vì sao một vị thầy vô danh cách đây vài năm giờ lại được tôn vinh giữa trụ sở Liên Hợp Quốc? Câu trả lời không nằm ở quyền lực, mà ở chân lý. Khi thế giới đau đớn vì chiến tranh, môi trường, sự suy đồi đạo đức, thì hình ảnh của thầy như một bài kinh sống bước đi giữa thời đại hỗn loạn. Không cần ngôn ngữ, không cần biện minh, chỉ cần hiện diện bằng tâm giác ngộ. Đức Phật dạy, ai sống một ngày trong tỉnh thức còn hơn sống 100 năm trong vô minh. Thầy Minh Tuệ đã sống từng giây trong tỉnh thức, không phải bằng lý thuyết mà bằng chính cách. Người ăn cơm thừa của người nghèo, ngủ ngồi dưới mưa gió và từ chối mọi sự tán dương. Ngay cả khi được vinh danh, thầy vẫn đi khất thực bình thường, cúi đầu khiêm hạ trước những người nghèo nhất tại các khu ổ chuột. Một bé gái Ấn Độ đã bật khóc khi được nắm tay thầy. Con thấy ánh sáng nơi mắt thầy. Mắt thầy không giống ai, nó như đang nhìn thấy cả quá khứ và tương lai. Hình ảnh này được lan truyền khắp các nền tảng và truyền cảm hứng cho hàng triệu người trên toàn cầu quy y, phát nguyện sống giản dị, ăn chay, từ bỏ sân si. Lời của Đức Đạt Lai Lạt Ma được nhắc lại trong buổi lễ vinh danh. Thế giới cần nhiều hơn những người không nói về từ bi mà hiện thân của từ bi. Không nói về Phật mà chính là hiện thân của Pháp thân. Không ít người đã so sánh thầy với những vị thánh sống như mẹ Teresa, Mahatma Gandhi hay Thánh Francis thành Assisi. Nhưng có lẽ thầy còn giản dị hơn, không danh xưng, không tổ chức, không quỹ từ thiện. Tất cả những gì thầy làm là đi,
là khất thực, là chắp tay và mỉm cười. Một chính trị gia châu Phi phát biểu trước Liên Hợp Quốc đã nói, tôi từng nghĩ thế giới chỉ thay đổi bằng súng đạn và luật pháp. Nhưng hôm nay tôi biết rằng, chỉ cần một vị tu sĩ im lặng bước đi giữa phố đông, không sợ hãi, không giận dữ, không cầu gì, cũng có thể làm rung động cả một nền văn minh. Kể từ sau sự kiện vinh danh, hàng ngàn thanh niên phương Tây đã tìm đến Bodh Gaya để đi theo bước chân của thầy. Họ không đòi hỏi được làm đệ tử, không cần quy y. Họ chỉ muốn được đi sau thầy vài bước, lặng lẽ học cách thở, cách nhìn, cách sống. Nhưng thầy không dừng lại. Người không đứng trên bục cao nào cả. Sau lễ vinh danh, người lại quay về những con hẻm nghèo, nơi rác thải, nơi ruồi nhặng, nơi đói nghèo. Bởi vì thầy nói qua người phiên dịch, tôi ở đâu có khổ đau, tôi ở đó. Kính thưa quý vị, hôm nay chúng ta có thể tự hào vì thầy Minh Tuệ, một người con Việt Nam, một vị khất sĩ đúng nghĩa, đã vang danh thế giới không vì tài năng, không vì hùng biện, mà vì sự từ bỏ. Thầy không sở hữu gì, nhưng lại đánh thức cả một thế giới, đó mới là sự giàu có vĩnh cửu. Hãy để những bước chân của thầy là lời nhắc nhở cho chúng ta rằng, giác ngộ không ở đâu xa. Nó bắt đầu từ sự đơn giản, từ lòng biết ơn và từ sự buông bỏ những thứ không cần thiết. Nếu bạn thấy câu chuyện này chạm đến trái tim mình, xin hãy chia sẻ podcast này đến nhiều người hơn. Đăng ký kênh Sư Minh Tuệ, người nổi tiếng để không bỏ lỡ những hành trình tỉnh thức tuyệt đẹp tiếp theo. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin cúi đầu đảnh lễ người khất sĩ thầm lặng, biểu tượng của Phật giáo toàn cầu, thầy Minh Tuệ.